Tập 15. Em muốn để cho Bạch Minh Hán điều trị cho kế đan dương. Dạ. Không phải em đang nghi ngờ Bạch Minh Hán sao? Dạ phải, em đúng là nghi ngờ ông ấy. Vậy mà em còn để cho ông ấy chữa trị cho kế đan dương. Thưa cô, đan dương không còn thời gian nữa đâu. Em nghe chuyên gia của bệnh viện nhà máy nói, nếu anh ấy không tỉnh lại thì khả năng cao sẽ trở thành người thực vật. Bây giờ chúng ta chỉ có thể mạo hiểm. Ít ra em tin tưởng kỹ thuật của Bạch Minh Hán. Hơn nữa, nơi điều trị là bệnh viện nhà máy. Em tin chắc chắn ông ấy sẽ không giở trò gì đâu. Mong cô cho phép. Em đang đánh cược bằng mạng sống của kế đan dương đó. Tâm tư của em rối lên rồi. Chính là vì kế đan dương đang nằm đó, có đúng hay không? Dạ thưa cô. Em. Được rồi. Bạch Minh Hán nói sao? Em có thể nghe ra, không phải là Bạch Minh Hán không thể, mà là ông ấy không dám. Em đoán, hẳn là trong lòng ông ấy đang lo ngại. Nhưng bây giờ ông ấy đã đồng ý với em vì Bạch Hủy. Em tin chắc ông ấy sẽ dốc hết sức. Thưa cô, thời gian cấp bách, mong cô cho phép. Tôi có một yêu cầu. Bây giờ tôi cần tĩnh tâm. Cô coi mấy người các cô đó có thể rời khỏi văn phòng này một chút không? Bác sĩ Bạch, tôi ở lại giúp ông. Cô không biết châm cứu, không giúp được gì đâu. Bác sĩ Bạch, mong ông hiểu cho. Lần điều trị này cực kỳ quan trọng. Có người ở lại đây, lỡ như có vấn đề gì thì cũng có người làm chứng cho ông. Nếu ông và Hồng Mai đã quen biết nhau thì cứ để cô ấy ở lại, để chúng tôi ra ngoài hết. Ông thấy sao? Được vậy thì nhờ ông đó. Được vậy thì nhờ ông đó. Chúng ta đi ạ. Giường số 8 là thuốc này sao? Phải đó. Bạch Hủy, đừng có lo nữa. Cậu còn không tự tin vào trình độ y tế của bố cậu sao? Bố của mình nói, ông ấy cũng không chắc chắn. Về bệnh này thì ai có thể chắc chắn được đâu. Không sao đâu. Cũng đã mời cả bố tới đây rồi. Ai kêu người ta có một ông bố giỏi chứ. Cũng mưu tính lắm rồi đó. Kim trong Đông y chia làm 9 loại kim. Đây gọi là kim dài, và cũng gọi là kim hoàng khiêu. Có thể loại bỏ tê liệt. Viện tướng Hạ, ông nghĩ sau khi trải qua điều trị, thì hiệu quả như thế nào? Xét từ tình hình của bác sĩ Bạch điều trị cho Trương A Thủy lần trước, tôi thấy chuyên môn y tế của người này đúng là sâu khó lường. Vẫn sẽ có hy vọng thôi. Huyệt Thái Khê là ở đâu? Ở chân. Mắt cá chân.
Kỹ sư Sở, sao ông lại tới đây? Cục trưởng Trương, viện trưởng Hạ, tôi nghe Tập Văn nói, bác sĩ Bạch đang điều trị cho Đan Dương, ông đừng lo lắng. Tôi nghĩ, chắc chắn cậu ấy sẽ khỏe lại thôi. Hy vọng là như vậy. Bác sĩ Bạch, ông có chắc chắn không? Bao giờ anh ấy có thể tỉnh lại? Rất sớm thôi, rất sớm. Vậy thì tốt quá. Nhưng mà sau khi tỉnh lại, còn phải xem xét tình hình nữa. Có đứng dậy được không? Tất nhiên là có. Chỉ là phải điều dưỡng thêm một thời gian. Được. Hồng Mai. Đan Dương, tỉnh lại rồi sao? Anh tỉnh lại rồi. Hồng Mai. Đan Dương. Đan Dương, bác sĩ Bạch, anh ấy. Cậu ấy cần yên tĩnh. Được, yên tĩnh. Bác sĩ Bạch, cảm ơn ông. Cảm ơn tôi làm cái gì? Tôi cũng là vì Tiểu Hủy thôi. Công an bàn. Rốt cuộc các cô điều tra nói chuyện gì vậy? Chúng tôi chỉ muốn biết rốt cuộc lúc đó xảy ra chuyện gì. Và cũng muốn biết rốt cuộc Tiểu Hủy đã nhìn thấy những gì. Ông hiểu tình hình sao? Tôi không biết. Tôi thực sự rất khâm phục sự can đảm của cô. Cực kỳ nghi ngờ, nhưng vẫn dám kêu tôi tới đây cứu người. Bác sĩ Bạch, cảm ơn ông. Tôi mới phải khâm phục ông, vì ông có thể chuyên tâm cứu chữa cho Đan Dương. Tôi làm nghề y, chữa bệnh cho bệnh nhân. Chuyên tâm là chuyện bình thường thôi. Bố, anh ấy sao rồi? Cậu ấy sẽ sớm tỉnh lại thôi. Chỉ là bây giờ vẫn còn hơi yếu. Thật vậy sao? Vậy bao giờ anh ấy mới có thể trở lại bình thường? Cậu ấy còn trẻ, sức khỏe tốt. Chắc chắn là khoảng 10 ngày nữa thôi. Nè Tiểu Hủy, làm việc cho tốt nha. Bố đi về đây, để con tiễn bố. Lại còn tiễn bố sao? Mà nè, nhớ lấy, nếu đồng chí công an hỏi con cái gì thì con cứ nói thẳng với người ta, đừng để mình chịu ấm ức. Con nhớ kỹ điều này là được rồi. Trong nhà của mình không có người xấu, toàn là người tốt thôi. Yên tâm làm việc đi nha. Bố đi từ từ thôi. Được rồi. Sao rồi? Anh ấy chưa tỉnh lại sao, đội trưởng? Hôm qua anh ấy tỉnh lại một lần rồi. Trong lúc bác sĩ Bạch điều trị thì tôi nghĩ chắc chắn anh ấy sẽ sớm tỉnh lại thôi. Cô đã trông chừng ở đây một ngày một đêm. Mau về nghỉ ngơi đi. Tôi không mệt đâu. Tôi muốn ngay khi anh ấy tỉnh lại thì tôi có thể biết được chuyện gì xảy ra. Bao giờ anh ấy có thể mở miệng nói chuyện, đây là điều chưa biết. Vậy đi, khi nào anh ấy tỉnh tôi sẽ cho cô hay. Hãy nhớ là cô đang tạm thời bị đình chỉ công tác. Cô đã hoàn thành nhiệm vụ trong năm ở đây. Tôi lệnh cho cô về nhà nghỉ ngơi. Đội trưởng, đây là mệnh lệnh. Rõ. Về đi. Bạch Thủy, Bạch Thủy, bố cậu đúng là thần thánh. Chuyên gia kế tỉnh lại thật rồi kìa. Thật vậy sao? Xem cậu vui chưa kìa. Mau đi coi đi. Được. Bây giờ mình vẫn chưa thể đi thăm anh ấy.
Cậu nói coi, lãnh đạo của bệnh viện chúng ta thiệt là, cậu và chuyên gia kế thân nhau như vậy, vậy mà không cho cậu lên tầng 2. Sang Sang, cậu nhất định phải thay mình chăm sóc tốt cho Đan Dương. Mình biết rồi, đội trưởng Trần đang hỏi chuyện chuyên gia kế. Chờ anh ấy hỏi xong thì mình sẽ qua đó, yên tâm nha. Được. Đan Dương, rốt cuộc có chuyện gì xảy ra? Sao anh lại rơi xuống vách núi? Anh còn nhớ những chuyện này không? Tôi và Đinh Kiệt, lúc đó tôi muốn xuống vách núi để mà lấy protein. Anh ấy sợ tôi nguy hiểm nên tự mình xuống trước. Tôi vừa định xuống thì nghe phía sau có tiếng động. Vừa quay đầu lại là bị đánh một cái vào sau đầu rồi. Có nhìn thấy người không? Không thấy. Sau khi bị đánh vào sau đầu thì tôi đã không còn biết gì nữa. Đồng Thăng, tôi về bằng cách nào vậy? Bạch Hủy đã cứu anh đó. Bạch Quỷ đã cứu anh đó, Bạch Hủy. Giống như những gì chúng ta phán đoán. Chuyên gia kế bị kẻ khác đánh lén, sau đó bị dứt xuống vách núi. Đã điều tra hết những người biết hành trình của chuyên gia kế chưa? Điều tra hết rồi. Lạc Sang Sang, Đỗ Phương, Trương Linh, cả 3 cô y tá đều không có vấn đề. Nếu địch không biết hành trình của chuyên gia kế thì sao lại mai phục ở sườn Tây Giác? Hơn nữa Đinh Kiệt còn không nghe thấy tiếng động gì hết. Theo tôi thấy bây giờ chỉ có thể tung lưới, điều tra hết tất cả những người ở trên núi, kể cả những người đúng củi hay là người đi hái thuốc. Được giao chuyện này lại cho cậu nha. Phải rồi, kỹ sư Sở cũng đang chứng thực ở đó có protein thật. Họ vẫn muốn tới đó xem thử. Chiều nay đích thân tôi sẽ dẫn đội, tiện thể điều tra lại hiện trường vụ án một lần nữa. Đồng Vân cậu phụ trách bảo vệ an toàn cho kế Đan Vương ở bệnh viện nhà máy. Rõ phải rồi. Chủ nhiệm các hỏi Bạch Quỷ có thể về tầng 2 chăm sóc kế Đan Vương không? Cô ấy nghĩ dù sao thì Bạch Quỷ cũng hiểu kế Đan Vương. Anh thấy sao trong vụ kế Đan Vương bị đánh lén? Bạch Quỷ hoàn toàn không có vấn đề. Cho cô ấy quay lại cũng được. Hồng Mai đội trưởng, tôi kêu cô về ký túc xá rồi mà sao lại chạy tới đây? Dù sao cũng không ngủ được. Lau nhà không trái quy định chứ. Nói cho cô biết luôn cái Đan Dương tỉnh lại rồi. Tỉnh rồi. Tốt. Tình hình của anh ấy bây giờ sao, có ổn định không? Yên tâm đi, anh ấy không sao. Thông qua hỏi thăm, Đan Dương cũng đã nói cho chúng tôi biết 2 điều đầu tiên hoàn toàn khớp với những gì Đinh Kiệt nói. Đinh Kiệt không có vấn đề. Điều thứ hai, anh ấy lại bị đánh lén cho nên không nhìn thấy là ai. Điều quan trọng là chúng ta không biết kẻ nào đã tiết lộ thông tin chuyên gia kế lên núi. Cô chuẩn chương thông báo cô và Đinh Kiệt chính thức được phục chức. Mau chóng lấy lại tinh thần tập trung chiến đấu. Dạ. Phải rồi. Cô và Bạch Quỷ khá thân thiết. Cô thấy Bạch Quỷ là người ra sao? Bạch Quỷ? Sao tự nhiên lại hỏi tới cô ấy? Thông qua hỏi thăm và điều tra, tôi luôn cảm thấy hình như cô ấy đang che giấu điều gì đó. Che giấu, nếu là che giấu thì ai là người đáng được cô ấy bảo vệ nhất? Người thân cận nhất. Đội trưởng anh là đang nghi ngờ. Chuyện này liên quan tới Bạch Minh Hán. Bây giờ tôi cũng chỉ có thể nghĩ theo hướng này mà thôi. Tôi trưởng, mấy ngày trước tôi nghe Trường Sinh nói lần này Đan Dương trong cái rủi có cái may. Là sao? Chắc ý cậu ấy muốn nói là vị trí kế Đan Dương rơi xuống. Đây, để tôi vẽ cho cô coi. Cô nhìn đi. Thông qua kiểm tra tại hiện trường, vị trí mà kế Đan Dương rơi xuống, lúc đó đúng lúc có một đống cỏ. Nếu anh ấy lệch sang phía trái một chút hoặc là sang phải một chút thì khả năng cao đã mất mạng rồi. Cho nên mới nói là trong cái rủi có cái may.
Ba, Đăng Dương tỉnh lại rồi. Lãnh đạo cho phép con có thể chăm sóc anh ấy. Mấy ngày này con phải trực đêm ở bệnh viện. Phải rồi. Con vừa lấy lương đó, bố cầm lấy đi. Bố không có thiếu tiền đâu, không cần đâu. Bố mua chút bánh ngọt và đồ ăn ngon vào. Đừng có để con lo đó, cái con bé này. Như vậy thì đã đủ mua bánh ngọt rồi. Này thôi được rồi, cảm ơn con. Giờ con thay ca con sẽ về thăm bố con đi đó. Bố, cảm ơn bố đã cứu Đan Dương. Nè tiểu quỷ, nói cho bố nghe đi. Con nghĩ gì vậy? Nghĩ gì là sao lại còn hỏi bố sao? Cầu xin bố cứu mạng chuyên gia kế như vậy. Con không thừa nhận là trong lòng con có mình cậu ấy sao? Cũng như những gì bố nói, con và anh ấy không phải là người cùng trình độ. Có thể làm bạn cùng với anh ấy là con đã vui lắm rồi. Con ăn nói kiểu gì vậy? Băng và than không thể chung lọ. Bố là đang lo cho con là con. Là con sẽ ngày càng lún sâu hơn. Không đâu bố. Con đi làm nha. Bố, con tin chắc chắn là bố không phải là người xấu. Bạch quỷ, tôi nghe kể hết rồi. Chính cô và bố cô đã cứu tôi. Cảm ơn cô, cũng cảm ơn bố cô giùm cho tôi nha. Nếu như hôm đó tôi có thể đi cùng với anh thì có lẽ đã không xảy ra những chuyện như vậy. Tôi xin lỗi nha. Đan Dương, cô nói gì vậy? Trên đời này làm gì có nhiều nếu như vậy chứ. Phải rồi bố. Cô có nói khoảng bao lâu nữa thì tôi có thể khỏe lại không? Khoảng 10 ngày nữa. Ông ấy nói khoảng vài ngày nữa sẽ tới khám lại cho anh. 10 ngày sau? May quá. Tôi chỉ sợ trì hoãn tiến độ của đầm nước. Thí nghiệm thôi. Cũng đã nằm ra rồi mà còn nghĩ tới công việc sao? Anh phải nghỉ ngơi đầy đủ đó. Sang Sang, tới giờ khử trùng rồi cậu đi lấy kim tiêm giùm mình đi. Được. Sợ lắm phải không? Đăng Dương, anh còn nhớ hôm đó sao lại rơi xuống không? Tôi đã nói với đội trưởng Trần rồi mà. Tôi bị người khác đánh lén. Chắc chắn là tôi bị đánh lén, sau đó bị vứt xuống vách núi. Rốt cuộc là ai chứ, sao lại đánh lén anh? Tôi cũng rất muốn biết. Nhưng mà tôi tin chắc chắn đội trưởng Trần sẽ bắt được hắn. Không ai đâu. Chị ấy vì sự cố của anh lần này cho nên đã bị đình chỉ công tác. Sao lại đình chỉ công tác cô ấy? Có phải cô ấy đưa tôi đi Đông Sơn đâu? Tình hình cụ thể thì tôi không biết. Nhưng mà trong mấy ngày anh hôn mê, chị ấy vẫn luôn bên cạnh bảo vệ anh. Cũng không chập mắt mấy ngày liền rồi. Báo cáo. Đinh Kiệt. Hồng Mai cô cũng ở đây. Đội trưởng kêu tôi tới đây báo cáo có mặt đó đợi lệnh. Mọi lúc anh coi anh đó. Mấy ngày đều không nghỉ ngơi phải không? Xảy ra chuyện như vậy làm sao mà ngủ được. Kể ra thì tại chúng ta nên chuyện này mới xảy ra. Bây giờ chúng ta đều được phục chức rồi. Dù ra sao cũng phải tra cho rõ. Tất cả là lỗi của tôi nên mới gây ra hậu quả nghiêm trọng như vậy. Là tôi liên lụy tới cô. Tôi xin lỗi. Cùng là chiến hữu với nhau đừng nói như vậy. Hôm đó tôi không kiềm chế được cảm xúc, còn nổi nóng với anh. Tôi xin lỗi anh nha. Tôi xin lỗi không cần đâu. Cô chửi rất đúng. Cô là đang nhắc nhở tôi để sau này tôi làm việc cẩn trọng hơn, không để xảy ra sơ sót. Đăng Vương, cuối cùng cháu cũng tỉnh rồi.
Cháu làm chú sợ lắm đó. Nếu cháu có mệnh hệ gì, chú biết ăn nói với bố cháu sao đây? Để cho chú sợ lo lắng rồi. Sức khỏe là nguồn vốn của cách mạng, mà cháu phải yên tâm dưỡng thương đó. Khi nào khỏe rồi mới làm việc có biết không? Cháu còn phải mau chóng thiết kế đầm nước thí nghiệm nữa. Yên tâm đi, còn thiếu một phần cuối cùng thôi. Tôi bổ sung giúp cho anh. Chiều nay tôi và Bồi Chương cũng như Quách Thụ đã tới sừng Tây Giác một chuyến. Không ngờ ở đó lại có rất nhiều routine. Đây, để tôi đây nè, anh coi đi. Quá rồi, nhiều routine như vậy. Chúng ta có kim loại titan rồi. Đội trưởng Trần nói đó là nơi xảy ra chuyện. Không ngờ anh lại tìm thấy thật. Phát hiện của anh đủ cho chúng ta làm 10 mấy lần thí nghiệm vật liệu đó. Đang dương về công trình giọt nước. Vì kim loại titan mà cháu lên Đông Sơn tận mấy lần. Sự năng nổ của cháu thật sự khiến chú mừng lắm. Đăng Vương, anh cầm lấy viên ruby này, đi cầm lấy để mà làm kỷ niệm. Cảm ơn cô. Anh tỉnh rồi sao? Tỉnh từ khi nào? Chỉ sợ cô ngủ gật như vậy sẽ bị té xuống. Anh lo cho bản thân mình trước, đi uống chút nước nha. Các cô không cần trông nom tôi như vậy đâu. Biết thương người rồi sao? Muốn ngồi dậy sao? Đi từ từ. Được không đó? Bị đánh một cú như vậy cũng coi như đã khiến tôi tỉnh táo hơn rồi. Cuối cùng thì tôi cũng biết tại sao trước đây ngày nào cô cũng trông chừng tôi như vậy. Thì ra kẻ địch cũng giống như là ma quỷ. Nói xuất hiện là xuất hiện, anh biết thì tốt. Nhưng mà cho dù là ma quỷ thì nó cũng có âm thanh. Anh nghĩ kỹ lại đi. Hôm đó ai có khả nghi hay là tiếng động khả nghi gì không? Tôi không nghe thấy thật mà. Tôi có cảnh giác cao độ giống như cô đâu. Tôi chỉ là nghi ngờ thì ra ở Lô Môn cũng sẽ xảy ra những chuyện như ở Hồng Kông. Tại tôi hết ngày hôm đó. Hôm đó lẽ ra tôi nên lên núi cùng anh. Tôi biết là tại tôi cho nên cô bị đình chỉ công tác. Ai nói với anh vậy? Là Bạch Quỷ phải không? Sao cái gì cô ấy cũng nói với anh vậy chứ? Tôi nói cho anh nghe, chuyện này không liên quan tới anh đâu. Với lại tôi và Đinh Kiệt đều đã được phục chức rồi. Không sao hết. Bạch Quỷ chào buổi sáng, chào buổi sáng. Có phải cậu không ngủ đủ giấc, không nhìn quần thâm mắt kia kìa? Hay là mình xin ý kiến Chu Nhiệm Cát, mình cũng tăng ca để đổi ca với cậu nha. Mình không sao đâu, mau thay đồ rồi làm việc đi được rồi. Trong thời gian mà anh bị bệnh, Bạch Quỷ cũng cực khổ lắm. Cô còn không hiểu cô ấy sao lúc nào cũng chu đáo và nghiêm túc, cũng như lo lắng cho sức khỏe của tôi. Tất nhiên cô ấy cũng muốn biết rốt cuộc là kẻ nào đã đánh lén tôi. Hai người còn nói cả chuyện này sao? Chuyện này đâu phải là bí mật. Chẳng qua thuận miệng rồi hỏi thôi. Cô ấy cũng muốn sớm bắt được hung thủ kia mà. Chị Hồng Mai, tới sớm vậy Bạch Quỷ. Em đem bữa sáng cho một mình anh ấy không sao đâu. Chút nữa chị xuống nhà ăn. Chị không thèm cơm bệnh nhân đâu. Bạch Quỷ, e là tôi nằm viện sẽ bị mập lên 5 kg đó. Bây giờ anh cần bổ sung dinh dưỡng, cho nên tất nhiên phải ăn nhiều một chút. Tôi có tay có chân mà miệng hoạt động là được rồi.
Há miệng ra. Nóng không? Nếu sau này mà chị có bị bệnh, em chăm sóc chị như vậy không? Tất nhiên là có rồi. Tạm thời không nói tới việc chị là chị của em đối xử bình đẳng với mọi bệnh nhân. Em tình nguyện cống hiến hết mình cho sự nghiệp y tá, theo đuổi tinh thần chủ nghĩa nhân đạo cách mạng, giống như Nathan Gates. Đối xử nghiêm túc với mỗi bệnh nhân, bằng sự chân thành và yêu thương thôi. Rồi đừng đọc nữa, chị nhìn thấy hết rồi. Nóng sao? Này bạch quỷ, để tôi tự ăn đi, như vậy tôi không ăn được đâu. Vậy thì anh từ từ thôi nha. Kỹ sư Sở, ông thấy những bản vẽ này có điều gì cần cải tiến không? Theo khả năng xây dựng hiện tại, thì đây đã là tiêu chuẩn cao nhất rồi. Được rồi, có thể đưa những bản vẽ này tới phòng phục chế. Bản vẽ rồi đó. Trưởng phòng lý, tòa nhà chuyên gia vẫn cần kiểm tra sao? Tuần tra theo thường lệ thôi. Bảo vệ sự an toàn cho tòa nhà chuyên gia của các anh. Quách Thụ, qua đây giúp một tay đi, tôi cất đồ rồi qua đó. Để tôi làm cho. Tạ Lực Kỳ, anh dùng sức một chút đi. Tôi đã dùng rồi, mà để tôi nào. Đi thôi, đi dùng sức nha. Dùng sức một chút, được rồi, dừng lại. Đặt xuống từ từ thôi, từ từ rồi đặt xuống. Trấn phòng lý, anh có sao không? Anh đừng có khiêng nữa, để chúng tôi làm cho. Để chúng tôi làm là được rồi, nhất định chậm thôi, các anh từ từ nha. Anh đi trước đi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hôm qua chúng tôi và tổ chuyên gia đã tới Đông Sơn, một chuyến trường sinh, đã tìm thấy cây thảo dược này ở chỗ mà Kế Đan Dương xảy ra chuyện. Quá rõ ràng rồi, cây thảo dược này đã bị người ta hái sau đó để lại. Hèn gì bạch quỷ lại hỏi Đan Dương là ai đã đánh lén anh ấy. Cô ấy hỏi sao? Hôm qua Đan Dương nói với tôi là bạch quỷ, thuận miệng mà hỏi thôi. Nhưng quá rõ ràng rồi, cô ấy đang quan tâm tới người cô ấy muốn bảo vệ. Xem ra phương hướng phán đoán của chúng ta là đúng rồi đó. Với tình hình lúc đó, bạch quỷ ở chân núi, bố cô ấy trên đỉnh núi. Khả năng rất cao là cô ấy không tận mắt nhìn thấy. Chỉ là tôi đang nghĩ cô ấy biết một vài manh mối mà chúng ta chưa nắm được. Và cũng đang nghi ngờ bác sĩ Bạch. Nếu là Bạch Minh Hán làm thật, thì sao ông ấy lại dám tới cứu Kế Đăng Dương? Nói về logic thì chuyện này đúng là khó giải thích. Phải đó, bác sĩ Bạch còn phức tạp hơn chúng ta tưởng tượng nhiều. Nhưng cho dù ra sao, thì lần này ông ấy cũng đã cứu Đan Dương. Chúng ta nên đi cảm ơn ông ấy. Được. Đồng chí Đồng Bân, tôi nói anh nghe, hay là anh ra ngoài dạo đi, để tôi yên tĩnh một mình được không? Anh cứ nhìn tôi chằm chằm như vậy tôi mắc cỡ lắm. Chuyên gia Kế, đây là quy định. Tôi phải coi chừng anh từng ly từng tí, không rời anh nửa bước. Bảo vệ anh là nhiệm vụ của chúng tôi. Hay là anh ra cửa đứng một chút đi được không? Anh ở gần tôi như vậy, tôi thật sự không tập trung đọc sách được đâu. Chuyên gia Kế, anh đừng làm khó tôi mà. Đang nói chuyện sao, cầm tới chưa? Đây là gì vậy? Tập văn, kêu tôi đem một vài tài liệu và giấy tính toán tới đây. Đồng chí Đồng Bân, cái này không có vấn đề gì đâu phải không? Tôi chỉ phụ trách bảo vệ an toàn cho anh thôi. Nào An Dương, anh tính 2 câu này đi. Hơi khó đó.
Cho tôi 1 tiếng đi 1 tiếng như vậy có đủ không? Đủ rồi, anh đừng chỉ ngồi nhìn thôi. Cầm Viên Thu, tin này tới tìm thầy Ngưu ở phân xưởng Hạng Đinh Tán. Nhờ chú ấy làm giúp tôi một chiếc vòng tay. Hình dạng như thế nào thì tôi nói với chú ấy rồi, cứ để tôi lo. Tới liền đây. Không an bàn sao bác sĩ Bạch? Nào, có chuyện gì vậy? Hôm nay chúng tôi tới đặc biệt cảm ơn ông. Phải cảm ơn ông đã chữa khỏi cho chuyên gia kế. Cảm ơn cái gì chứ? Muốn cảm ơn thì phải cảm ơn chuyên gia kế kìa. Trẻ tuổi thể chất tốt thôi. Nào, bác sĩ Bạch, tôi phải cảm ơn ông thật chân thành. Nếu không nhờ ông chữa cho chuyên gia kế thì bây giờ tôi vẫn đang bị đình chỉ công tác. Đi điều tra đó. Đó là một chút tấm lòng của chúng tôi. Đây là bổn phận của bác sĩ thôi. Khách sáo làm gì chứ? Chúng tôi để đằng kia nha. Đừng có ngại chuyện nên làm thôi. Hôm nay ông lại đi hái thuốc sao? Hái thuốc gì chứ, năm đó là tự hái. Nhưng bây giờ có tuổi rồi, ít khi đi Đông Sơn lắm. Bây giờ chỉ nhờ những người hái thuốc hái về mà thôi. Rồi bán lại cho tôi như vậy là đủ dùng rồi đây. Vừa lấy một giỏ còn phải mau chóng dọn vào. Nếu không sẽ nát mất. Hai người ngồi đi đúng lúc. Á Si Bạch, hôm nay chúng tôi đến. Ông cứ nghĩ đi sao lại để các đồng chí công an, các cô vất vả như vậy để tôi. Đừng khách sáo nào, Tinh Kiệt. Được rồi. Vậy thôi được không? Cô làm cái đi, bỏ cây thuốc phơi xong vào đây là được rồi. Dạ. Từ từ thôi, trên này có gai đó bác sĩ Bạch. Tại sao phải phơi khô những cây thuốc này vậy? Phơi khô mới hữu dụng chứ. Mùa hè chỉ cần 1 ngày là khô được rồi. Hôm qua chúng tôi và tổ chuyên gia đã tới Đông Sơn một chuyến. Trường Sinh đã tìm thấy cây thảo dược này. Ở chỗ kế Đan Dương xảy ra chuyện. Hôm nào mưa dầm thì không nói trước được đâu được. Bác sĩ Bạch, có phải hái thuốc cũng phải có cách, cũng tùy từng lúc. Không, tất nhiên rồi. Thường thì đều là buổi sáng. Sáng sớm là tốt nhất. Còn hóa trưa thì không còn tác dụng nữa. Đây là thảo dược gì vậy? Tây thảo đó cô không biết sao? Còn được gọi là thiến thảo hoặc quyết quá ứ. Thường thì thích hợp nhất với những vết thương do té ngã. Cũng là người ta bán cho ông sao vậy? Không lẽ là từ trên trời rơi xuống? Hồng Mai, cô nghĩ là Bạch Minh Hán đã hành hung thật sao? Nếu đúng là ông ấy thì ông ấy hoàn toàn không cần phải cứu cái Đan Dương. Cho dù ông ấy không chữa, chúng ta cũng đâu làm gì được ông ấy. Thảo dược trong sân nhà cô mấy giống y chang thứ mà hôm đó đội trưởng đã tìm thấy ở hiện trường. Không chỉ giống về chủng loại mà độ khô và độ ẩm cũng tương tự nhau, nên tôi dám kết luận hôm đó Bạch Minh Hán đã có mặt ở Đông Sơn. Tôi hiểu rồi. Cà phê nguội rồi phải không? Có thể làm cho tinh thần tỉnh táo là được sao rồi. Tiến triển không lớn, vẫn phải tiến hành thí nghiệm. La Mã cũng đâu có được dựng lên chỉ trong 1 ngày. Nè, anh tiệm Đan Dương sao ngoài máy tính chạy? Bằng cơm thì ai có thể tính nhanh như vậy? Nè, cô đi đâu đó? Tôi đi nói chuyện với cái máy tính. Cục Công an thành phố Lô Môn. Cục trưởng, đây là hồ sơ sếp cần. Hồng Mai chắc chắn tập hồ sơ này là thứ em cần. Tôi đã điều tra vụ ở trường học giáo hội rồi, trước giải phóng. Nơi đó có trại trẻ mồ côi có môn tiếng Anh. Nhưng mà tòa nhà đó đã bị quả lực phá hủy từ trước giải phóng luôn rồi. Tại sao hai người biết em đang điều tra chuyện này? Không được bỏ qua bất cứ điểm đáng ngờ nào ở viện nghiên cứu 5. Thầy Khương cảm ơn thầy. Thầy và cục trưởng Chương vẫn chưa điều tra rõ chuyện của bố em. Đây là tài liệu có liên quan tới bố em ở cục bảo mật trước giải phóng. Cô và lão Khương đều là chiến hữu của bố em. Lần này thầy cô tới Lô Môn, đầu tiên là để bảo vệ công trình. Giọt nước ngoài ra chính là muốn tìm được hài cốt của các liệt sĩ. Ngay trước ngày giải phóng Lô Môn, bố em mai phục ở cục bảo mật để giải cứu các đồng chí của đảng ta ở cục bảo mật.
Nhưng 20 tháng 12 năm 1949, 3 ngày trước giải phóng Lô Môn, bố em đã bị sát hại. Những kẻ giết người ở cuộc bảo mật đã giết hại những đồng đội bị bỏ tù tạo ra thảm án Lô Môn bằng máu của 21 liệt sĩ. Tôi đã giải phóng được nhiều năm, nhưng mà thầy cô vẫn chưa tìm được hài cốt của họ. Hồng Mai, Cục trưởng Dương vẫn luôn đau đáu về chuyện của bố em. Bây giờ chúng ta đã tới Lô Môn. Chúng ta nhất định phải điều tra cho rõ chuyện này. Thầy à, có manh mối của hung thủ không? Nghe nói kẻ lên kế hoạch hành động là Sói Tuyết, nhưng mà sau khi giải phóng đã không còn tin tức gì về hắn. Một người sẽ không tự dưng biến mất. Công trình giọt nước là công trình cấp quốc gia. Chắc chắn tên đặc vụ đang mai phục sẽ rụt rịch ngóc đầu dậy. Dù Sói Tuyết đã chết thì cũng phải tìm cho ra hắn, để cho các liệt sĩ có một lời giải thích rõ ràng. Tài liệu cá nhân của bạn Thế Kiếm. Thật sự mong là khỏe lại nhanh chóng. Như vậy thì tôi có thể hoàn thành tốt công việc rồi. Đầm nước phải được đổ bê tông thành công một lần. Chuyện này thật sự khó đối với chuyện thi công. Chỉ sư sở và giám đốc hàng hiện đang quản lý và lên kế hoạch cho các bộ phận. Khi nào sức khỏe của anh ổn thì bên đó cũng sắp xong rồi. Coi tiếp cái này đi. Chị Các Dân họ nói chuyện bao lâu rồi? Sức khỏe của chuyên gia kế không ra gió được đâu. Yên tâm đi, em để ý thời gian mà. Kết quả tính diện tích của anh ấy so với thiết kế lúc trước. Em nhìn hai người họ đi. Sao vậy? Sao em cứ như khúc gỗ vậy chứ? Hai người họ đều là người của tổ chuyên gia, có chủ đề chung, nói hoài không hết. Bạch Quỷ, em phải nhanh lên đó. Nếu không thì sẽ không còn cơ hội nữa đâu. Chị Các Dân, chị đừng như vậy mà. Thiệt tình nói cũng như không nói. Để ý thời gian đó dạ. Được rồi, hôm nay tới đây thôi. Vẫn chưa nói xong mà. Đủ rồi đó, đã nói 15 phút rồi. Anh phải nghỉ ngơi nhiều hơn. Tôi đã nói với Quách Thụ rồi. Sau này không được đem đề cho anh nữa. Các cô không cho tôi tính. Nhưng mà tôi đã tính ra được một thứ khác là thứ gì. Lập luận từ góc độ toán học. Hẳn là tàu ngầm của chúng ta không thể chứa được một thứ 60T đâu. Được rồi, cảm ơn anh Đan Dương, tôi sẽ tính toán lại. Chị Tập Văn nói chuyện xong rồi sao? Xong rồi. Đan Dương, hai người đã nói gì vậy? Nói chuyện thôi mà chị Tập Văn nặng nề quá vậy. Chuyện công trình thôi, không có gì hay ho đâu. Chúng ta về thôi được. Tập Văn các bạn, vẽ đầm nước ở phòng thí nghiệm đều đã được chứng minh hết rồi. Cô phải vui mới đúng chứ? Đăng Dương nói về mặt toán học thì không thể lắp thiết bị ổn định trên tàu ngầm. Cô có chấp nhận không? Tóm lại là tôi không chấp nhận. Tôi cũng đã tính rất nhiều lần rồi. Có thể là anh ấy đúng. Trong tài liệu học thuật chúng ta nhận được có thật mà. Tôi thật sự không hiểu nổi. Tại sao người nước ngoài làm được còn chúng ta lại không? Chúng ta không thể bỏ cuộc chỉ vì tính không ra. Tàu ngầm buộc phải có thiết bị ổn định. Trừ khi toán học có thể chứng minh không có thiết bị ổn định cũng không ảnh hưởng tới tính ổn định, đúng không? Cho nên tôi chỉ cho rằng chúng ta vẫn chưa tìm ra mấu chốt trong này thôi. Chị Hồng Mai, rốt cuộc có chuyện gì mà còn bảo em thay thường phục? Vậy em còn phải chăm sóc Đan Dương mà mấy ngày nay em cực khổ rồi. Chị xin phép nghỉ giúp em để nghỉ ngơi cho lại sức. Vậy còn Đan Dương, yên tâm đi, chị đã bàn giao với chủ nhiệm khác. Sang Sang sẽ trực thay em như vậy, em yên tâm rồi chứ? Dạ được, đi thôi, chị đưa em tới một chỗ mình đi. Cảm ơn chị Hồng Mai. Đồng chí, đây là rượu của cô, cảm ơn. Chị Hồng Mai, hôm nay là ngày gì vậy?
Chị lấy lương hay sao? Còn mời em ăn cơm nữa chứ. Em nghĩ nếu chị muốn ăn thì chị nói với em nấu cho chị ăn sẽ ngon hơn đó. Khoảng thời gian này, bố em đã điều trị cho Đan Dương tỉnh lại, còn em vẫn chăm sóc cho anh ấy vất vả như vậy. Đúng ra chị nên cảm ơn em mới đúng. Cảm ơn thì cảm ơn thôi, lại còn uống rượu nữa. Nếu như không có bố của em, nếu Đan Dương không thể tỉnh lại nữa, thì chị sẽ tự trách mình suốt đời. Em cũng nghĩ như vậy. Dù sao đi nữa thì Đan Dương cũng tỉnh lại rồi. Hơn nữa còn hồi phục rất tốt. Có đúng không? Đây chị mời em, mong Đan Dương sẽ sớm khỏe lại. Bác sĩ Bật. Chân hồi phục cũng nhanh đó. Nhờ bác sĩ Bạch chữa trị giỏi, cho nên hồi phục tốt lắm. Sau này cẩn thận hơn đó, còn bị thương nữa là què luôn. Bác sĩ Bạch, sao hôm nay ông lại có hứng thú câu cá vậy? Cậu là Khương Thái Công câu cá. Đáng tiếc không có cá cắn câu.